đưa vào hàng loạt các tác phẩm văn học một cách khôn khéo. Ngay trước thềm kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019, MV của Hoàng Thùy Linh đang được hội sĩ tử 12C nhiệt tình. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thật sự nể ekip truyền thông của Hoàng Thùy Linh khi MV để Mị nói cho mà nghe ra mắt vào đúng thời điểm chỉ còn vài ngày nữa là diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019, kỳ thi khốc liệt và quan trọng nhất của đời học sinh. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Chẳng phải ngẫu nhiên mà hội sĩ tự đua nhau xe nhạc để nghe cho vui đâu, mà bởi vì MV này chứa cả bầu trời văn học, hàng loạt tác phẩm đình đám của các nhà văn được lồng ghép một cách tài tình, khéo léo. Năm nay đề thi ngữ văn mà ra đúng các tác phẩm này thì Hoàng Thùy Linh tăng thêm lượng follow không hề nhỏ đâu, còn được phong làm thánh dự đoán ấy chứ bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel MV để Mị nói cho mà nghe, Hoàng Thùy Linh. Điểm danh những tác phẩm xuất hiện trong MV này nhé. Vợ chồng A Phủ, nhà văn Tô Hoài. Vợ nhạc, Kim Lân. Chí Phèo, Nam Cao. Lão Hạt, Nam Cao. Tác đèn, Ngô Tất Tố. Số đỏ, Vũ Trọng Phụng. Truyện Kiều, Nguyễn Du. Toàn những tác phẩm kinh điển, thường xuyên được sử dụng để đưa vào đề thi Trung học phổ thông quốc gia. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây là Mị trong Vợ chồng A Phủ nhé. Mị là dâu nhà thống lý, phải sống một cuộc sống không giống con người. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ở đó, Mị không chỉ bị giam cầm về thể xác mà còn bị giam cầm cả về tâm hồn của mình. Vợ nhạc là một tác phẩm văn học của nhà văn Kim Lân viết về thời kỳ xảy ra nạn đói năm 1945. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Chàng là một người xấu xí thua kệch, ế vợ, sống ở xóm ngụ cư. Chàng làm nghề kéo xe bò thuê và sống với một mẹ già. Một lần kéo xe thóc liên đoàn lên tỉnh, chàng đã quen với một cô gái. Vài ngày sau gặp lại, chàng không còn nhận ra cô gái ấy, bởi vẻ tiều tụy, đói rách làm cô đã khác đi rất nhiều. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Chàng đã mời cô gái một bữa ăn, cô gái liền ăn một lúc 4 bát bánh đúc. Sau một câu nói nửa thật, nửa đùa, cô gái đã theo anh về nhà làm vợ. Muốn ăn cơm trắng mấy giò này lại đây mà đẩy xe bò với anh nì. Chí Phèo là một truyện ngắn nổi tiếng của nhà văn Nam Cao, là một tấn bi kịch của một người nông dân nghèo bị tha hóa trong xã hội. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lão Hạt là một truyện ngắn của nhà văn Nam Cao được viết năm 1943. Tác phẩm được đánh giá là một trong những truyện ngắn khá tiêu biểu của dòng văn học hiện thực, bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lão Hạt, một người nông dân chất phác, hiền lành. Lão quá vợ và có một người con trai nhưng vì quá nghèo nên không thể lấy vợ cho người con trai của mình. Vì gia cảnh nghèo khó không nuôi nổi nó nên ông lão đành cắn răng bán con chó đi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng cũng kể từ đó, lão sống khép kín, lủi thủi một mình. Rồi một hôm, lão quyết định tìm đến cái chết để được giải thoát sau bao tháng ngày cùng cực, đau khổ. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tác đèn là một trong những tác phẩm văn học tiêu biểu nhất của nhà văn Ngô Tất Tố. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tác phẩm kể về nhân vật chính là chị Dậu, một người phụ nữ nông dân nghèo, vừa xinh đẹp, chu đáo, tháo vát, đảm đang, yêu thương chồng con hết mực, là người phụ nữ dũng cảm bất khuất muốn đấu tranh vì công lý. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Số đỏ là một tiểu thuyết văn học của nhà văn Vũ Trọng Phụng. Xuân Tóc Đỏ là nhân vật chính của truyện, một đứa bé mồ côi cha mẹ từ nhỏ, phải kiếm sống bằng đủ thứ nghề như chèo me, chèo sấu, thổi kèn, quảng cáo thuốc lậu, nhặt banh ở sân quần vợt.
Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đoạn Trường Tân Thanh, thường được biết đến đơn giản là truyện Kiều, là một truyện thơ của thi sĩ Nguyễn Du. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Đây được xem là truyện thơ nổi tiếng nhất và xếp vào hàng kinh điển trong văn học Việt Nam. Tác phẩm được viết bằng chữ nôm theo thể lục bát, gồm 3.254 câu.